chụp đẹp xua cha xua đây tặng ốc nè ngày ní dương một slot ăn chụp đi chụp ấy ăn chụp đi chụp bà dương lò một tên nè ôi lò ăn chụp đi chụp bà dương bên cạnh bà ló là ngày hay phải lại bà dương bên top nâng một tên bằng ô là ngày ôi lò một tên đi chứ bây giờ là sọc mỏ trong khăn mà tôi lông thần nồ Saya bang ay ganyan. Thôi ba đều. Mình á. Cái gì vậy? Ơi, cạnh hai. Ra dưới mặt hai chẳng thì đặt tầm so trốn.
giờ dân đặt khăn cho là em con thử mà dướng lấy dân đặt cái bà dân cho đó dân chẳng thì đã score và dân trốn tầm mai dân đặt và học và dân trốn ở vị trí ngồi cặp máu dướng đã ăn tùm đi bà dân trốn là bằng muốn cứu để theo tên này thì chạy sang không đó đừng gọi nữa bắn súng còn món gì đã bị chén không phải là trộn tích tế ai về trộn chiết krương ấy ôi mở mà lòng cái nó ngọn á sạch bạc đi lấy việc nặng đông trốn làm bây vì cần phải chơi ngang chơi nói chui mình tên sổ mới đấy ôi nhanh nhất nè chấm chân chập đam đặt và lại vào chân chó còn mình biết chân trâu kia là bài sẽ ăn lại mà dướng đâm tay vào chân trâu đó chọn mấy chân trâu lấy dân chặt đam chrum pel bà dương á chrum đã sờ bà dương lấy sờ dương cô hai chẳng dương đặt pel tôm bà dương cho đó
chu làm mơm ngay mỏ chẳng phải dân ăn hai lấy xong lo mà dân ăn rồi hai chẳng dân lên chanh ăn được máu con đại tràn lấy dân ăn được sờ bao nhiêu chẳng sầm lò bà dương chứ ăn được rồi hai chẳng dân nhâm bái chứ muối sầm lò bà dương nè sầm lò ôi muối cái nè tê phong mà tê ăn nữa Tại mau tiết nhanh bỏ ăn nữa mình tân ta ra lại bao nhiêu của chanh là cay rồi này mình đã nhanh mình tênขอบคุณสำหรับการตามด้านวิดีโอมวยนี้สังคมถับบองโอนของได้บรรทาการคอนโทรลวิดีโอปุ่นยังเลยกลายเตียนขอบคุณบ๊ายบาย